đây. Và nếu mà lần đầu tiên bạn nhìn thấy mình thì mình sẽ giới thiệu mình là Cải Thảo. Mình có làm video khá nhiều chủ đề, nhưng mà ít nhất bây giờ mình nghĩ là mình sẽ tập trung vào kỹ năng sống và mental health, nghĩa là sức khỏe tâm trí, để giúp chúng ta sống hạnh phúc và thanh thản hơn. Ở đây mình muốn giới thiệu 3 cuốn sách. Những cuốn sách này thì sẽ phù hợp với từng hoàn cảnh khác nhau. Đầu tiên là cuốn Sức Mạnh của Điểm Dừng. Cuốn thứ hai quyển kia thì hiện tại mình cho người khác mượn rồi, mình không có ở đây. Mình sẽ để đâu đó ở trên màn hình này. Đó là cuốn 4 Thỏa Ước và cuốn Sức Mạnh của Toàn Tâm Toàn Ý. Đi từng cuốn một nhé. Đầu tiên là cuốn Sức Mạnh của Điểm Dừng. Cuốn này thì nó bao gồm những câu chuyện nhỏ, ngắn. Và cái tên tiêu đề thì khá dễ hiểu rồi. Đó là khi ở bạn gặp những chuyện căng thẳng, không vui cuộc sống ấy, thường theo mình thấy thì chúng ta luôn có khả năng, hầu như trong mọi trường hợp chúng ta đều có khả năng hồi phục. Nhưng mà bởi vì mình bị kéo theo cái luồng đi quá nhanh và thậm chí không có thời gian dừng lại cho bản thân để có thể hồi phục hoặc là nhìn nhận ra vấn đề của mình ở đâu, thế nên là mình cứ bị luẩn quẩn trong cái việc căng thẳng, rồi không giải quyết được bế tắc, xong rồi lại chưa được chữa lành, rồi mình lại đi tiếp và mình lại gặp cái khó khăn và căng thẳng khác. Thì đến một lúc nào đấy mình sẽ bị dồn lại và mình sẽ tương đương vỡ bờ ấy. Thì lúc đấy thì cái hậu quả nó để lại sẽ lớn hơn rất nhiều so với việc bạn căng thẳng và mệt mỏi thôi. Ok, nó sẽ không bảo mình rằng là mình nên làm gì trong lúc đấy, mà nó kể ra những câu chuyện để cho chúng ta thấy rằng là đôi khi sẽ cần sự dừng lại. Nó có thể là ở một khoảnh khắc, dừng lại đơn giản như là dừng lại ngắm hoa, ngắm cây ven đường, hoặc là dừng lại trên một cái tiến trình nào đó. Đọc thì cảm thấy rất là yên bình ấy. Thì mình sẽ thấy mình đã bỏ lỡ rất nhiều thứ. Rồi tại sao mình lại luôn luôn làm ngơ, luôn luôn cứ đi băng như thế mà mình không hề dừng lại để nhìn ngắm. Cái sự dừng lại ở đây nó không phải là một cái gì đấy xấu, như kiểu làm bạn chậm tiến độ lại hay là kéo chúng ta tụt lùi về đằng sau, mà nhiều khi cái sự dừng lại dù nhỏ hay lớn nó là điều cần thiết để chúng ta hiểu về bản thân, nhìn lại cái quá trình chúng ta đang đi. Cái này thì cũng rất phù hợp cho mình nghĩ trong trường hợp là ví dụ như bạn đang cảm thấy bị kéo theo dòng chảy của xã hội, cảm thấy quá xô bồ, cảm thấy mọi người đều làm việc quá nhanh, rồi mọi người đều chăm chỉ mà không nhìn, mà bạn cuốn theo và bạn không có thời gian nhìn lại bản thân. Rồi hoặc là bạn muốn quyết định là không biết là mình có nên tạm dừng, như kiểu là nghỉ việc, nghỉ học, gap year, vân vân. Thực ra quyển này mình không đọc hết, tại vì là lúc thời điểm mình đọc nó, mình cần nó ấy, nó là đúng thời điểm. Như mình đọc sách mình có quan niệm là đúng người, đúng thời điểm và đúng sách ấy. Thì quyển này nó là đúng thời điểm lúc đó, nhưng thời điểm hiện tại thì mình không thấy cần nó nữa. Và những cái nội dung trong đấy thì nó không khớp với cái nhu cầu và cái tinh thần của mình hiện tại, nên là mình không có đọc hết. Nhưng mình nghĩ nó là một quyển rất hay khi mà mỗi khi bạn bị áp lực, căng thẳng thì bạn sẽ ngồi lại, uống một tách trà hoặc một cà phê và ngồi đọc quyển này. Không cần phải áp lực đọc hết nha. Sách đọc nó sẽ là cần đúng thời điểm. Bạn sẽ đọc quyển sách khi bạn cảm thấy đúng là bạn đang cần nó. Và nếu bạn không cảm thấy nó giống như là hai linh hồn gặp nhau ấy, nếu không đúng người, không đúng thời điểm ấy, thì không đúng sách, không đúng thời điểm thì bạn sẽ đừng cố gắng đọc. Hãy bỏ nó ra một chỗ, lúc nào đấy mình sẽ cần, hoặc là nếu mà một thời gian sau bạn thấy không cần ấy, thì hãy cho nó đi, bán nó hay là tặng người khác đi. Thì đến lúc những người cần nhau thì nó sẽ tìm được nhau ấy. Quyển thứ hai đấy là quyển 4 Thỏa Ước. Quyển này thì câu chuyện mua nó thì nó cũng rất là nhanh chóng, nhưng mà đến lúc mà mình nhìn cái quyển ở trong hiệu sách ấy, ok, nó được đặt ở một vị trí rất là dễ nhìn, cái bìa nó cũng cuốn hút, thế nên là mình đã bị thu hút ngay khi mình vào hiệu sách. Nhưng mà để đọc thì đến cái phần review, cái phần nói về cuốn sách đấy thì nó rất là nó là một quyển rất vĩ đại ấy. Nhưng mà mình thấy một quyển nó nhỏ xinh này, nhỏ tầm cỡ quyển này hoặc nhỏ hơn tí thôi, nó còn mỏng nữa mà có 40 mấy nghìn, thì mình nghĩ là không biết là một quyển sách nhỏ này nó có được review quá
tung hô quá không đối với giá trị một quyển sách xinh xinh và nói thật là ít tiền. Nhưng mà mình đã mua luôn lúc đó và mình cảm thấy đúng thật là cái giá trị của nó lớn hơn cái kích thước và giá tiền của nó là rất nhiều. Và quyển sách đấy cũng được tái bản vài lần rồi, chứng tỏ là cũng có giá trị nhất định ý. Có 4 thỏa ước, nhưng mà mình cảm thấy giá trị nhất là khi mình đọc cái phần chương mở đầu ấy. Là khi mình đọc chương mở đầu là mình cảm thấy mình vỡ ra. Mình cảm thấy kiểu khoảnh khắc Eureka ấy. Lúc đấy thì mình có giai đoạn kiểu một trong giai đoạn căng thẳng nhất của mình rồi. Nên là lúc mình đọc đấy thì mình cảm thấy là rất là sao nhỉ? Quyển sách đấy sẽ cho bạn thấy nó 4 thỏa ước đấy chính là 4 thỏa ước đối với bản thân. Chi tiết thì chắc bạn nên đọc quyển sách đấy để tự cảm thụ, nhưng mà nó sẽ cho bạn về hiểu về thứ là chúng ta đang đặt một niềm tin sai, chúng ta đặt một cái điều không đúng lên bản thân mà chúng ta cứ tưởng là đúng. Nói ra như thế thì hơi khó hiểu, nhưng mà nhiều khi đã kỳ vọng quá cao ở bản thân ấy, mà trong khi là thực ra bản thân không được như thế. Thế nên là 4 thỏa ước đấy sẽ là thỏa ước rằng bạn sẽ không đặt sai sự thật về bản thân bạn sẽ không để những sự thật của người khác đặt lên bản thân mình, là như kiểu người khác kỳ vọng quá cao của bạn ấy. Rồi bạn sẽ chấp nhận bản thân và một số điều đó nữa. Thì ở ngay cái phần chương mở đầu trước cái 4 thỏa ước đấy, thì trước khi bạn đến với 4 thỏa ước đúng không, thì chương mở đầu sẽ giúp bạn vỡ ra. Bạn phải hiểu về bản thân, phải hiểu về vấn đề trong quyển sách đấy, thì đến lúc phần bạn đọc 4 thỏa ước thì bạn mới có thể bị thuyết phục và bạn làm theo 4 thỏa ước đấy được. Thì cái phần đấy mình rất là ấn tượng và nó chính xác luôn là mình vỡ ra. Có một từ mà mình không biết là bản dịch sang tiếng Việt thì nó chính xác không, nhưng mình rất ấn tượng, đấy là từ lạm dụng. Tác giả nói là chúng ta đang lạm dụng bản thân. Lạm dụng vì chúng ta đặt kỳ vọng cao vào bản thân này, chúng ta cố gắng quá sức mình để làm được điều đó này, chúng ta dễ dàng tha thứ cho người khác nhưng không dễ dàng tha thứ cho bản thân. Đó, một số điều đó gọi là lạm dụng bản thân. Tức là trước đấy mình sẽ thấy mình đang vào trong một giai đoạn là cảm thấy bản thân là một người thất bại rồi, sao mình lại như thế, mình không làm được như mình kỳ vọng và như người khác kỳ vọng ở mình ấy. Nên là mình rất là hoang mang và cảm thấy bản thân đúng là người thất bại luôn và suy sụp, không nghĩ được cái gì khác. Sau khi đọc quyển đấy thì bởi vì mình đã được vỡ ra rồi, thì mình thực hành một thứ mà thực ra thì mình không nhớ chính xác là quyển sách có hướng dẫn không, nhưng mà thứ là thứ mình đã được học rồi, nhưng bởi lúc đấy mình chưa cần nói, đúng là không đúng thời điểm ấy, thế nên là mình không hề nhớ về điều đấy. Vì sau thì có nói chuyện với người khác thì có người ta kể lại thì mình nhớ mình đã học rồi. Đấy là việc tách bản thân ra khỏi, tức là kiểu nói nôm na nó là thoát xác ấy. Nghĩa là ok, mình đang ngồi đây, sau đó thì mình thoát hồn ra, mình tưởng tượng ra mình thoát hồn ra là mình đang ngồi đối diện. Sau đó thì cái hồn đấy, một cái hồn mà nó không có định kiến gì hết, không có phán xét gì, nhìn lại bản thân mình, đánh giá lại bản thân mình, nhìn như một người ngoài, thì mình thấy mình cũng ok, mình có điểm nọ điểm kia tốt, điểm kia xấu, nhưng mà con người không ai hoàn hảo cả, mình cũng ok là đấy chứ, cũng không đến nỗi nào, cũng xứng đáng để yêu thương. Mà đáng lẽ bởi vì khi mình nhìn người mình là nhìn bản thân mình như một người ngoài thì mình thấy người này cũng khá là tốt, mình cũng muốn làm bạn với người này và người này xứng đáng được yêu thương. Đó, nên khi là mình sẽ hiểu ra rằng khi mình không phán xét về bản thân ấy, thì ở trong mắt người ngoài, một con mắt khách quan, rõ ràng khách quan chính bản thân mình rồi, thì mình cũng không tệ đến thế và mình xứng đáng được yêu thương. Thế nên là mình xứng đáng yêu thương bản thân mình. Mình nghĩ đấy là một trải nghiệm rất tuyệt vời, khi mà kiểu cái khó là cái khôn ấy, kiểu phải bị đẩy vào tận cùng một hoàn cảnh cực kỳ khó khăn rồi ấy, thì nó mới ló ra được một cái phương pháp ra như thế. Cái phương pháp không phải mới nhá, nhưng mà đã rất nhiều dạy. Nhưng mà chính xác là khi bạn không trong hoàn cảnh đấy, chưa đến mức đấy, thì bạn sẽ không cảm thấy hiểu được phương pháp đấy và không thực hành được ấy. Cuối cùng là quyển Sức mạnh của toàn tâm toàn ý, The Power of Full Engagement. Thì quyển này sẽ phù hợp hơn khi bạn đã phục hồi về tinh thần, về tâm lý rồi, và bạn bắt đầu lại hành trình của mình, đi tiếp hoặc bắt đầu lại. Thì quyển này nó nói về việc
là thay vì quản lý thời gian thì chúng ta nên quản lý năng lượng, quản trị. Sau khi học về cách quản trị năng lượng, bạn sẽ tìm được ý nghĩa trong những việc mình làm. Khi mà tìm được ý nghĩa trong việc mình làm rồi thì mình toàn tâm toàn ý với nó. Mình tập trung vào công việc đấy, mình không bị sao lãng, mình sẽ không bị ảnh hưởng bởi những cái suy nghĩ, ví dụ như kiểu là công việc này mệt mỏi đối với mình thì mình có nên dừng hay mình đi tiếp, mình có nên thay đổi công việc, mình làm điều này có đúng không. Bởi vì lúc đấy bạn đã tập trung năng lượng đúng cách vào đúng chỗ thì bạn sẽ luôn luôn có động lực và có năng lượng hồi phục lại để đi tiếp. Bạn sẽ hạn chế được và rơi vào những cái khoảnh khắc kiểu cực kỳ down mood mà không thể vực dậy lại nữa. Nghĩa là đôi khi bạn vẫn sẽ gặp thôi, nó là có những cái căng thẳng tất yếu, áp lực tất yếu khi mà bạn muốn đạt một điều gì đó. Đó là 3 cuốn sách mà đã rất hữu dụng với mình trong thời gian mình bị căng thẳng và không ổn về mặt tinh thần. Thì mình hy vọng rằng là nó cũng sẽ hữu ích với các bạn nếu các bạn đang tìm kiếm một phương pháp nào đấy để giúp bản thân mình tốt hơn, cảm thấy tốt hơn. Nhưng mà cũng đây là phương pháp của cá nhân mình, nghĩa là mình cảm thấy là đọc sách là một pháp hữu hiệu với mình khi mà mình khó mà có thể tâm sự với ai, rồi mình không phù hợp với những phương pháp trị liệu hoặc là đi khám tâm lý hoặc là gì khác dễ dàng. Trường hợp của mình ở cái mức độ của mình thì tuy nhiên thì các bạn cũng phải tìm phương pháp hợp với mình nữa. Trong trường hợp của mình ở cái mức độ của mình thì mình cảm thấy những 3 cuốn sách này là phù hợp và có thể giúp mình chữa lành được khá. Tuy nhiên thì có thể tình trạng của bạn tệ hơn thì bạn nên tìm đến một ai đó để chia sẻ, hoặc thậm chí là bạn cần phải gặp bác sĩ, chuyên gia tâm lý. Nếu mà so sánh trong quá trình trị liệu như một căn bệnh bình thường ấy thì mình sẽ coi cuốn sách này nó giống như là chẩn bệnh hoặc là phác đồ điều trị gì đó, chứ nó không thật sự là thuốc hoặc là phương pháp chữa trị. Thế nên là trong quá trình chữa lành thì chúng ta còn rất nhiều thứ. Ví dụ như bạn có thể cùng là sách, bạn có thể đọc những quyển sách kiểu vui tươi và bạn yêu thích để giúp xoa dịu vết thương chẳng hạn, và giúp cái quá trình hồi phục nó giống như là thức ăn và thực phẩm chức năng ấy. Đó, thì đây mình chỉ dẫn ra những cái quyển sách mà giúp kiểu khai sáng và mình để mình vỡ ra vấn đề của mình, và mình nhìn thấy được một vài con đường để mình có thể đi theo ấy. Bạn có thể để dưới phần bình luận xem vấn đề của mình là gì. Ở đây tất cả chúng ta đều không ai biết ai là ai, mình không biết các bạn là ai, nên là bạn có thể chia sẻ với mình. Bạn cũng có thể để những người xem video khác chia sẻ với bạn. Chúng ta cũng có thể động viên an ủi. Nếu mà không tìm được một giải pháp nào cho bản thân thì chúng ta cũng có nhau. Và nếu bạn có bạn có gợi ý quyển sách nào khác hoặc là một phương pháp nào hữu hiệu với bạn thì hãy kể với mình và mọi người khác nhé. Hy vọng là video này sẽ có thể giúp ích gì đó cho các bạn này hữu ích, và thì đừng ngại gì mà để lại một like hoặc một comment, subscribe cho mình. Mình sẽ tiếp tục làm video về sức khỏe tâm lý và về sách, chia sẻ kỹ năng nữa. Nói nhỏ mọi người biết, có người đã dọa mình phải ra video đấy mọi người ạ. Ghê chưa? Nhưng mà đùa thôi. Này nếu không là không biết là bao nhiêu ngày nữa mình mới chịu ngồi lại và quay video này nữa. Hiện tại thì đang Covid thì nên là khu mình cực kỳ ồn ý, ồn từ sáng đến đêm luôn. Thế nên là mình phải tranh thủ buổi đêm này mọi người. Bây giờ đang nửa đêm đấy. Tạm biệt, hẹn gặp lại. Bye.